Xin chào tất cả anh em nhé. Hôm nay em review con máy cắt đá để ngày mai bán giá cho khách ở Thanh Hóa. Và như thường lệ, những cái con máy của em bên em là lên xuống bằng động cơ nhá, lên xuống lưới cắt bằng động cơ thì mình có thể cắt rãnh, mổ bùng, chạy chỉ. Động cơ bó phao là được tháo lắp bằng trục nhá, và ra vào động cơ bó phao là bằng motor ạ. Đây ạ, em có thể thấy nó và ra vào rất là nhẹ nhàng và lưỡi cắt lên nhá. Đây ạ, rất là nhẹ nhàng ạ. Cây bao tự động nha anh em nhé. Điều chỉnh anh chăm bóng biển tân ạ. Trước đây em quay video nhiều rồi cho nên nay em quay video cắt nữa. Thì em quay sơ qua cho mọi người thấy để tìm cho bọn em cho hàng đi xe để sáng mai đi giao cho khách. Đây là máy giặt công nghiệp nha anh em nhé. Đấy cú lá rồi.